tiếp tục lại là channel đến với kênh của mèo hát. Mình đây có một bài hát nữa nha bạn ơi, thì bài này là bài Khóc Nơi Ta Cười, mà các bạn cùng lắng nghe mèo mình được xin phép cô qua lại nghe, nó hơi buồn buồn làm sao đó.